Xin kính chào các nhà đam mê cơ khí. Chào các bạn đến với linh kiện vật từ Vĩ Văn, dầu cắt dây Jiazun. Giải pháp tối ưu cho máy cắt dây. Dầu cắt dây Jiazun là sản phẩm chuyên dụng được thiết kế dành riêng cho các dòng máy cắt dây. Sản phẩm này có khả năng làm mát, bôi trơn và bảo vệ dây cắt trong quá trình gia công, giúp nâng cao hiệu suất làm việc, tăng độ bền của máy và đảm bảo chất lượng sản phẩm đầu ra. Máy cắt dây được sử dụng rộng rãi trong ngành gia công cơ khí chính xác, đặc biệt là trong chế tạo khuôn mẫu, sản xuất linh kiện điện tử và các ứng dụng yêu cầu độ chính xác cao. Tuy nhiên, trong quá trình cắt, nếu không sử dụng dầu cắt dây phù hợp, có thể gặp phải các vấn đề như tốc độ cắt chậm, bề mặt gia công bị cháy, dây cắt bị đứt hoặc hao mòn nhanh. Dầu Jiazun ra đời để giải quyết tất cả những vấn đề này, mang đến một giải pháp hiệu quả cho các doanh nghiệp gia công cơ khí. Tại sao dầu cắt dây Jiazun là lựa chọn tối ưu? Thứ nhất, tăng tốc độ cắt lên đến 30%, nhờ vào khả năng bôi trơn và làm mát vượt trội. So với việc sử dụng nước thông thường hoặc các loại dầu kém chất lượng, Jiazun giúp cải thiện hiệu suất gia công rõ rệt, tiết kiệm thời gian và chi phí sản xuất. Thứ hai, giảm tình trạng đứt dây, bảo vệ máy móc, dây cắt có thể bị đứt hoặc hao mòn nhanh nếu không được làm mát đúng cách. Dầu Jiazun giúp giảm ma sát và nhiệt độ trong quá trình cắt, nhờ đó bảo vệ dây cắt khỏi tình trạng bị mài mòn quá mức, kéo dài tuổi thọ sử dụng và giảm chi phí thay thế linh kiện. Thứ ba, tạo bề mặt cắt mịn, bóng đẹp. Sử dụng dầu Jiazun giúp bề mặt chi tiết sau khi gia công đạt độ bóng cao, không bị cháy đen hay xuất hiện sọc vân. Điều này rất quan trọng trong ngành gia công khuôn mẫu và các sản phẩm yêu cầu độ chính xác cao. Thứ tư, chống rỉ sét hiệu quả. Trong quá trình gia công, phôi kim loại tiếp xúc với nước và không khí dễ bị oxy hóa, gây rỉ sét. Dầu cắt dây Jiazun chứa các thành phần chống rỉ, giúp bảo vệ bề mặt kim loại và linh kiện máy móc khỏi bị ăn mòn. Thứ tư, không tạo mùi khó chịu, an toàn với người dùng. Một số loại dầu cắt dây trên thị trường có thể gây mùi hôi khó chịu hoặc ảnh hưởng đến sức khỏe người sử dụng. Dầu Jiazun được sản xuất với công thức an toàn, không tạo mùi khó chịu, giúp môi trường làm việc trở nên dễ chịu hơn. Cuối cùng là dễ dàng sử dụng và bảo quản. Dầu cắt có thể pha loãng với nước theo tỷ lệ thích hợp để sử dụng, không cần thêm phụ gia. Sản phẩm cũng có tuổi thọ dài, không dễ bị biến chất khi lưu trữ lâu. 3. Hướng dẫn sử dụng dầu cắt dây Jiazun đúng cách. Bước 1. Chuẩn bị nước sạch để pha dầu, đảm bảo không chứa tạp chất ảnh hưởng đến hiệu suất làm việc của dầu. Bước 2. Pha dầu Jiazun với nước theo tỷ lệ 1:15 đến 1 giờ 20 phút tùy vào yêu cầu gia công. Sau khi pha, dung dịch sẽ có màu trắng sữa. Bước 3. Đổ dung dịch vào hệ thống làm mát của máy cắt dây, đảm bảo dầu được bơm đều và cung cấp đủ trong quá trình cắt. Bước 4. Theo dõi tình trạng dầu trong quá trình sử dụng. Nếu dung dịch bị nhiễm bẩn hoặc cạn, cần thay mới để đảm bảo hiệu suất gia công. Lưu ý quan trọng, không pha dầu quá loãng vì có thể làm giảm hiệu quả bôi trơn và làm mát. Định kỳ kiểm tra hệ thống làm mát để tránh tắc nghẽn do cặn bẩn. Bảo quản dầu ở nơi khô ráo, thoáng mát, tránh ánh nắng trực tiếp. 4. Ứng dụng của dầu cắt dây Jiazun. Dầu cắt dây Jiazun được sử dụng rộng rãi trong các ngành công nghiệp yêu cầu độ chính xác cao như gia công khuôn mẫu, đảm bảo bề mặt cắt nhẵn mịn, chính xác, sản xuất linh kiện điện tử, giúp cắt dây với độ chính xác cao, không làm ảnh hưởng đến linh kiện nhỏ, chế tạo cơ khí chính xác, tối ưu tốc độ gia công, giảm hao phí vật liệu. 5. Mua dầu cắt dây Jiazun chính hãng ở đâu? Liên hệ ngay với chúng tôi, công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại Vĩ Văn, để được tư vấn chi tiết. Giao hàng nhanh chóng, uy tín, chất lượng đảm bảo. Like, share, đăng ký kênh để không bỏ lỡ những sản phẩm mới nhất trong ngành cơ khí.